Người trưởng thành cần biết cách tránh dồn nén tâm lý như thế nào. Người ta vẫn thường nghĩ rằng trưởng thành là biết chịu đựng, là không than vãn, không yếu đuối, không để ai thấy mình mệt. Nhưng đó là một hiểu lầm phổ biến. Trưởng thành không phải là nuốt mọi thứ vào trong, bởi vì dồn nén không khiến con người mạnh mẽ hơn, nó chỉ khiến tâm hồn chai sạn và cơ thể mòn mỏi. Cái giá của việc im lặng cho qua đôi khi phải trả bằng giấc ngủ chập chờn, bằng sự mất hứng với công việc, bằng một nụ cười gượng gạo không còn sức sống. Không ai có thể sống mà không chịu áp lực. Người trẻ chịu áp lực phải chứng minh mình. Người trung niên chịu áp lực phải giữ những gì đã có. Còn người già chịu áp lực phải chấp nhận mất mát. Dù ở tuổi nào, nếu không biết cách giải tỏa thì tâm lý sẽ dồn lại và đến một ngày nó sẽ tìm cách bộc phát. Có người bật khóc giữa cuộc họp. Có người nổi giận vì chuyện nhỏ nhặt. Có người bỗng muốn bỏ hết chỉ vì chiếc cốc cà phê đổ ra bàn. Đó không phải là do cốc cà phê mà là giọt nước tràn ly của những năm tháng dồn nén. Người trưởng thành biết rằng kiềm chế cảm xúc khác hoàn toàn với dồn nén cảm xúc. Kiềm chế là kiểm soát, là biết khi nào nên nói, khi nào nên im, khi nào nên lùi lại để giữ hỏa khí. Còn dồn nén là phủ nhận, là giả vờ như không có gì, là đè nặng lên chính mình những điều chưa được giải quyết. Một người biết kiềm chế sẽ giữ tâm bình lặng giữa sóng gió, nhưng một người dồn nén sẽ tích tụ như một quả bom nổ chậm. Những nhà tâm lý học từng nói rằng con người chỉ có thể giữ yên bề ngoài trong một khoảng thời gian giới hạn. Cảm xúc không biến mất khi ta phớt lờ nó chỉ đổi hình dạng. Sự bực tức bị đè nén có thể trở thành trầm cảm. Nỗi sợ bị che giấu có thể biến thành chứng mất ngủ. Cảm giác bất lực bị phủ nhận có thể biến thành cơn giận vô cớ trút lên người khác. Bởi vậy, người trưởng thành thật sự không cố gắng chối bỏ cảm xúc, mà học cách nhận diện và giải tỏa nó đúng lúc. Cách đơn giản nhất để tránh dồn nén là học cách gọi tên cảm xúc. Khi bạn biết rõ mình đang buồn, đang giận, đang lo, thì bạn đã đi được nửa đường để thoát khỏi nó. Nhiều người không làm được điều đó vì họ sợ bị coi là yếu đuối. Họ sợ người khác đánh giá khi thấy mình rơi nước mắt. Nhưng giấu cảm xúc không khiến bạn mạnh mẽ hơn, nó chỉ khiến bạn xa lạ với chính mình. Người trưởng thành hiểu rằng, việc thừa nhận nỗi đau không phải là đầu hàng, mà là bước đầu tiên của chữa lành. Có người chọn cách viết ra. Mỗi lần tức giận, họ viết một lá thư, không gửi đi, chỉ để trút bỏ. Có người chọn cách đi bộ, để suy nghĩ tan dần trong từng bước chân. Có người chọn gặp một người đáng tin cậy để nói ra điều mình giữ quá lâu. Không có công thức chung, nhưng có một nguyên tắc. Cảm xúc phải được thừa nhận, không được phủ nhận. Chúng ta không thể giải quyết cái gì nếu giả vờ như nó không tồn tại. Người trưởng thành còn biết rằng không phải ai cũng đáng để chia sẻ. Không phải ai cũng đủ chín chắn để nghe bạn kể nỗi đau mà không phán xét. Bởi vậy, học cách chọn người để nói cũng là một kỹ năng sống. Tâm lý học chỉ ra rằng khi con người được lắng nghe thực sự, não bộ sẽ tiết ra một loại chất làm giảm căng thẳng. Nói đơn giản, chỉ cần có người nghe thật lòng, cơ thể bạn đã tự chữa lành một phần. Nhưng nếu bạn chọn nhầm người, nếu họ xem thường, cười cợt hoặc biến câu chuyện của bạn thành chuyện kể ngoài quán cà phê, bạn sẽ dồn nén gấp đôi. Vì thế, hãy chọn đúng nơi, đúng người, đúng lúc. Đôi khi không cần phải nói với ai khác, bạn chỉ cần nói với chính mình. Viết ra, nhìn vào, đọc lại và thấy mình vẫn còn ở đây, vẫn có quyền mệt, quyền buồn, quyền yếu, rồi lại từ từ đứng lên. Đó cũng là một cách tránh dồn nén, không trốn chạy, mà chấp nhận. Người trưởng thành hiểu rằng, dồn nén lâu ngày không chỉ là vấn đề tâm lý, mà còn là vấn đề của cơ thể. Căng thẳng tích tụ làm cơ bắp co rút, tim đập nhanh, huyết áp tăng, hệ miễn dịch suy yếu. Bác sĩ tâm thần Viktor Frankl từng viết, không có gì tàn phá con người hơn là sự im lặng trước nỗi đau của chính mình. Khi bạn không nói, cơ thể bạn sẽ nói thay. Nó lên tiếng bằng những cơn đau đầu, những đêm mất ngủ, hoặc một buổi sáng, bạn thức dậy và chẳng muốn làm gì nữa. Người trưởng thành không đợi đến khi phải đi gặp bác sĩ tâm thần mới chịu quan tâm đến cảm xúc của mình. Họ chăm sóc tâm trí hàng ngày, như chăm sóc cơ thể. Họ cho mình thời gian nghỉ, cho phép mình yếu, cho phép mình sai, cho phép mình tạm dừng. Đó không phải là ích kỷ. Đó là cách để giữ mình bình thường giữa cuộc sống vốn đã quá nhiều điều bất thường.
Một trong những cách tốt nhất để không dồn nén là học cách nói thật lòng mà không làm tổn thương người khác. Bởi đôi khi nguyên nhân khiến chúng ta dồn nén chính là sợ mất lòng. Ta chọn im lặng vì không muốn cãi nhau, không muốn gây xung đột. Nhưng im lặng quá lâu, những điều chưa nói sẽ hóa thành gai, cắm trong lòng. Người trưởng thành biết nói thẳng, nhưng không nói thô. Biết từ chối, nhưng không xúc phạm. Biết bảo vệ mình mà không làm người khác mất mặt. Họ nói, tôi cần được nghỉ một chút, thay vì gồng mình tiếp tục. Họ nói điều này khiến tôi tổn thương, thay vì nuốt ấm ức. Họ nói tôi không đồng ý, thay vì giả vờ gật đầu. Cách nói ấy không chỉ giải thoát cho chính họ, mà còn giúp người khác hiểu ranh giới của mình. Bởi vì không ai có thể tôn trọng bạn nếu chính bạn không tôn trọng cảm xúc của mình. Người trưởng thành cũng hiểu rằng không phải mọi cảm xúc đều cần được giải tỏa bằng lời nói. Có những điều cần im lặng để nguội dần. Có những tổn thương cần thời gian hơn là giải thích. Quan trọng là không để cảm xúc đó ở mãi trong mình mà không có lối ra. Có thể là viết, là đi bộ, là nghe nhạc, là ngồi thiền. Mỗi người có một cách riêng, nhưng điểm chung là họ không phớt lờ cảm xúc mà tìm cho nó một con đường an toàn để đi qua. Nhiều người nghĩ thiền hay tĩnh tâm là việc xa vời, nhưng thực ra chỉ cần 10 phút mỗi ngày, ngồi yên, thở sâu, nhìn rõ những gì đang diễn ra trong mình, bạn đã đang tự tháo van cho tâm lý. Không cần cao siêu, chỉ cần thành thật, chỉ cần dừng lại để hiểu mình đang mang trong lòng điều gì. Người trưởng thành không đợi đến khi bão nổi mới lo chẳng trống. Họ học cách xả gió đều đặn để tâm không tích tụ. Và cuối cùng, người trưởng thành hiểu rằng tránh dồn nén không có nghĩa là sống buông thả theo cảm xúc. Mục tiêu không phải là bộc lộ hết mà là cân bằng. Là biết khi nào cần nói, khi nào nên im, khi nào nên giải tỏa, khi nào nên chấp nhận. Người khôn ngoan không để cảm xúc điều khiển mình, nhưng cũng không chôn vùi cảm xúc. Họ đối diện với nó như một phần tự nhiên của đời sống. Bởi vì sống là chấp nhận có lúc yếu, có lúc mệt, có lúc muốn khóc, rồi lại đứng lên, lau mặt, tiếp tục đi. Không ai mạnh mẽ cả đời. Chỉ có người biết cách hồi phục sau mỗi lần yếu lòng mới đi xa được. Người trưởng thành không phải là người không bao giờ gục ngã, mà là người biết cách ngồi dậy, biết cách buông bỏ, biết cách nói ra trước khi tâm mình vỡ nát. Không ai có thể sống mãi trong im lặng mà vẫn bình yên. Học cách nói thật lòng, học cách thừa nhận nỗi đau, học cách lắng nghe chính mình. Đó chính là bí quyết để tâm hồn không trở thành nơi chôn cảm xúc. Đó là nghệ thuật sống còn của người trưởng thành. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.